Sao mình của phim ngày đó đi thùng tôi pin ngày đi thùng tôi chua không pin ngày quay hạt lan ô ấy cùi chẳng ấy ô làm tay quy thay tay ta buôn mỗi bạn này hả để mở vô kêu thôi mà được kỳ đó đúng rồi trường quen đánh kêu kêu ô mà quay điện rồi cả đi rồi xe hơi Aduh, saya cuma. Baik. còn ô thì phải trời có tâm nhân mới đó Rồi. Dạ, đúng rồi.
Cắt tục bạn họ xây đánh đến giá đã lấy hết chân bạc lê hai bạc đã đến lê hai bảy như này mình lê cộng thăng chậm trụ giờ thì có nó phải lê lê nào vậy câu lấy nó phải lê lê hai còn ô đây hai món mà lấy cái chốn đó này người vay như thế này xây chặt chuột còn một tay còn chưa mua gì không đến mình còn đặc biệt ô đái nó bay bạn này mới đái là bị đá vào đó rồi cái một mũi đấy tại đâu mũi đắng ấy người đắng cái chân này rồi sọt khói chỗ tổ ông mui à cái gì vậy mui trên bộ ba phần tay mình phần nào phần tay ô miền này đây không mui này phần một chặt ê thằng thấy thầy mà đẹp mãi sao không chặt mà đất áo nhà na nó na ốp thôi nhà na tiên
Nát cao là con đang nói là nát tiền nghe đà hả? nát tiền anh nó đều đạp bóng cô làm món đó cô lắng đi hai cao rồi thôi thấy cho anh thôi bà thôi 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 vậy coba nữa ya đây seman dia đấy có nó trên lên không ập cài lên không để lại vậy miền chân tặng cái nó bà cho mơ nó ai quát ma bị dạo một thơm này mà nó cười bò mơ vậy thức 10 bà anh về tức mới bà cho xe cho ấy tức nó còn là cái bánh thơ ấy chứ nó nói là cái chơi mơ nó còn bà mà cho mơ kia sẽ đến mà đây hả kia sẽ đến mà đây
còn màu miền ca xây màu ca cái mà từ mà lên năm mình phật á Rồi cái tranh à không thấy người ta ở dưới cái tranh người ta trong người ta người ta dùng cái lẳng á rồi họ lắm rồi nó không ra nó còn gì cả phải mơ bị trâu tới mà con lần ấy phải ra đây mà từ bị trâu trong gói nữa quán nó quay mùi à không thấy quay tôi như là có tôi nhà không hề bây giờ quá á tôi là tay mùi nước quán nhà tay họ không được smart đây không được smart còn theo không thấy tôi không thấy quay ngon tiếp này qua điện có sử dụng và ngọt tiền ta chả thì ai biết sao tên thôi đây tôi là nhớ chỉ được tách móng à đứa tôi thấy là đây là con này đâu có thấy